xin chào mọi người. Oh yeah, bài nhạc quen thuộc của tựa game Dragon Ball. Yeah. Ta là hoàng đế nấm mèo chùm huyền thoại vĩ đại đây. Thật là tuyệt vời. À, nghe cây này làm chậm cảm thấy nhớ tuổi thơ quá. Có khả năng là nó bị lóc FPS thì đó mọi người. Về vãi. Để chậm đăng thông tin lên trên Facebook rồi đã. Đã phết nha. Nói chung thì những ai mà là fan cuồng của cái series game series phim 7 viên ngọc rồng thì nên chơi cái game này để gọi là ôn lại tuổi thơ dữ dội. Đồ cái intro khá là hấp dẫn đấy. Nó gần như là bên nguyên si từ bên cái bộ phim qua đây luôn á mọi người. Oh fuck. Rồi.